Chào mừng các bạn đã quay trở lại kênh Điện Lạnh Mai Chi. Thì thời gian vừa qua mình cũng bận một số công việc riêng nên là không có thời gian để quay video clip chia sẻ cho các bạn về sửa chữa. Thì hơn nữa là cái vấn đề về cái sửa chữa liên quan tới phần cơ cũng như là hệ thống lạnh thì mình cũng ít khi làm video clip chia sẻ cho các bạn đang tham khảo. Hôm nay thì nhân tiện là có một bác thợ, bác ấy nhờ mình sửa giúp. Còn dàn dán luôn này, còn dàn dán trong tủ luôn. Có một bác thợ, bác ấy nhờ mình sửa giúp một cái tủ lạnh. Thì cái tủ này là của một bác thợ nhờ mình sửa giúp, vì nó bị cái bệnh là theo như bác ấy mô tả thì cái bệnh của cái tủ lạnh này là lúc thì lạnh lúc không. Đấy, chập chờn như thế, lúc lạnh lúc không, và lại còn báo lỗi gì đấy trên bo mạch bác ấy không nắm được. Thì bác ấy trở qua và nhờ mình xử lý giúp. Thì nhân tiện này mình sẽ quay video clip chia sẻ cho anh em xem là con máy này nó bị ban bệnh gì. Hiện tại thì bác ấy mới trở qua cho nên cái tủ lạnh này hiện nay đang mất lạnh, chưa có gì, mình chưa cắm điện. Thì cái tủ lạnh này, mình nói sơ qua về cái tủ lạnh này. Thì hiện tại cái tủ lạnh này thì bác ấy nói thì cái tủ này ngày trước đã được thì đã mất ga và các bác đã thay thế dàn nóng đeo ngoài như này. Đấy, thậm chí thay cả lốc luôn. Đấy, thay cả lốc luôn. Đấy, thì cũng có dùng bình thường được một thời gian. Thì đây, các bạn đây đã thay lốc LG các bạn nhé. Các bạn cái đã thay lốc LG rồi. Đấy. Thì bây giờ nó bị hiện tượng là lúc lạnh lúc không. Lúc thì lạnh được lúc không. Đấy. Thì sau đây mình sẽ cắm điện vào. Mình sẽ cắm điện vào xem là nó chạy như nào. Rồi, bây giờ mình sẽ cắm điện tủ lạnh vào. Chúng ta sẽ quan sát xem là các bạn thấy là gì? Block đã chạy rồi, dòng 0,20 mấy đấy. Và hiện tại trên bo mạch là đèn led bo công suất sáng, led bo khiển đang tắt, led bo công suất đang sáng. Như vậy là máy đang chạy bình thường các bạn nhé. Hiện tại máy đang chạy. Đấy, dòng 0,18 này. Rồi. Tại thì mình sẽ gắn cái đồng hồ đo nhiệt vào đây để kiểm tra cái nhiệt độ của tủ lạnh xem sao. Lúc lạnh lúc không. Hiện tại thì đồng hồ đo nhiệt đang là 29 độ C. Rồi. Đấy, tủ vừa mới cắm nên dàn lạnh sạch trơn, chưa có gì. Dàn lạnh sạch trơn, chưa có gì các bạn nhé. Rồi, bắt đầu lạnh. Rồi, ok. Mình sẽ đóng cái tủ lại. Rồi, 29 độ 3. Đấy. Hiện tại thì lúc máy vẫn đang chạy và hai bo mạch là đang không báo lỗi gì. Chúng ta sẽ theo dõi ở đây thử xem là khoảng tầm một thời gian 1-2 tiếng gì đấy, ta xem là cái tủ đó gặp hiện tượng gì. Rồi mình sẽ quay video từ clip tiếp theo để chia sẻ cho các bạn cách chúng ta chuẩn đoán và khám chữa căn bệnh của cái ban bệnh này trực tiếp luôn. Rồi, sau khoảng 1 tiếng cắm tủ thì chúng ta thấy là nhiệt độ đã xuống, hiện tại là âm 10,4 độ. Hiện tại thì dòng làm việc vẫn là 0,4445. Các bạn thấy là gì? Hai bo mạch vẫn chưa
có dấu hiệu gì báo lỗi cả. Đấy, đèn led bo khiển thì tắt và đèn led bo công suất thì vẫn đang sáng, như vậy là hiện tại là đang không báo lỗi gì. Ta sẽ kiểm tra xem trong dàn lạnh như thế nào. 10,4 độ. Khói lạnh bay ra ghê không? Các bạn nhìn, khói lạnh bay này. Đấy, các bạn thấy không? Các bạn thấy khói lạnh bay kìa. Đấy, khói lạnh bay tốt như này mà. Hiện tại thì các bạn thấy là gì? Dàn đã bấm tuyết hết. Sau khoảng 1 tiếng đồng hồ thì đây, các bạn thấy cái ống này, cái ống hồi về cái đã dính tuyết như này rồi. Đó, các bạn thấy không? Đấy, đường hồi về đã bám tuyết. Dàn bám tuyết đều như này. Rồi, chúng ta sẽ tiếp tục theo dõi thêm. Xem là đó, ta mở cửa cái tủ mất nhiệt. Máy lại tiếp tục tăng tốc lên, các bạn thấy là dòng làm việc lên trên 0,5 rồi. Rồi chúng ta sẽ tiếp tục theo dõi thêm khoảng thời gian nữa, chúng ta lại kiểm tra tiếp xem tủ rút cuộc gặp vấn đề gì. Rồi, quay trở lại với cái tủ Samsung. Thì sau khoảng 4 tiếng, khoảng 4-5 tiếng gì đấy cắm chạy, thì hiện tại thì nhiệt độ trong tủ đang tụt xuống còn âm 1,5 độ. Rồi. Hai bo mạch đang báo lỗi. Block không chạy. Đồng hồ dòng về không. Các bạn nhìn led bo công suất 1 2 3 1 2. Các bạn đếm đèn led bo công suất nhé. Nó hơi vướng cái dàn nóng cho nên chúng ta cố gắng đếm. 1 2. Các bạn nhìn bo khiển này. 1 2 3 4 5 6. 10 lần. 10 lần đèn bo khiển. Bo khiển chớp lỗi 10 lần. Bo công suất chớp lỗi 2 lần. Rồi, các bạn chúng ta theo dõi một lần nữa. Ta sẽ đếm riêng từng bo một này. Đèn công suất chớp 2 lần. Rồi, như vậy sau nhiều lần đếm thì hiện tại bo khiển chớp lỗi 10 lần, công suất chớp lỗi 2 lần. Theo tài liệu kỹ thuật thì bo khiển chớp lỗi 10 lần và bo công suất chớp lỗi 2 lần là lỗi quá dòng máy nén. Block về quá dòng. Thì theo tài liệu kỹ thuật như vậy. Rồi chúng ta sẽ kiểm tra qua xem dàn lạnh. Nhiệt độ trong tủ đang tụt giảm xuống còn âm 0,4. Quạt vẫn chạy, quạt tàn lạnh vẫn quay các bạn nhé. Đây. Đấy, các bạn thấy không? Quạt tàn lạnh vẫn quay này. Rồi, quạt tàn lạnh vẫn quay, vẫn chạy mà lốc không chạy. Và các bạn để ý là gì? Dàn lạnh này
Tuyết bám ở góc dưới, đang tan chứ không phải tuyết bám dưới. Đấy, rồi. Các bạn thấy là phần trên là gì? Không có tuyết. Phần cáp phun tuyết đang tan. Còn phía dưới này tuyết cũng đang tan dần, như vậy là hiện tượng là đang tan tuyết, máy không chạy. Đấy, quạt ngăn đông vẫn chạy này. Rồi, thì theo tài lệ kỹ thuật thì coi như mình đã chia sẻ với các bạn, thì theo tài lệ kỹ thuật thì lỗi đang chớp 2 lần bo công suất và chớp 10 lần bo khiển là lỗi quá dòng máy nén. Như vậy là block không chạy được, dòng làm việc đang ở không. Rồi, thì nếu theo như các bạn thì các bạn sẽ kết luận cái tủ này bị mắc bệnh gì? Theo như báo lỗi ở bo công suất thì là lỗi gì? Bị quá dòng máy nén thì có thể rơi vào các nguyên nhân sau. Một là block bị chết, bị kẹt, không khởi động được. Đấy, cho nên dẫn đến hiện tượng là quá dòng. Thế thì hồi mới cắm điện vào thì các bạn thấy là gì? Máy nén chạy tốt, dòng làm việc 0,2, 0,3 rồi tăng tua lên 0,44, 45. Rồi gì? Nhiệt độ của ngăn đông thì có lúc đã lên tới tầm âm 14, 15 độ rồi. Xong rồi bây giờ chúng ta lại thấy nó tụt và máy không chạy. Thì như vậy theo mình thì mình kết luận là gì? Cái con tủ này bị mắc cái căn bệnh là không phải là bị hư lốc các bạn nhé. Theo như lỗi như vậy thì không phải là hư lốc các bạn nhé. Tại vì sao mình lại kết luận là như vậy? Tại vì lốc nếu ban đầu đã chạy tốt chắc chắn sẽ không có vấn đề gì cả, kể cả bo công suất luôn. Đấy, mà mình kết luận con tủ này bị mắc cái bệnh là bệnh gọi là nhẹt ẩm âm sâu, tức là bị tắc ẩm ở âm sâu ấy. Là bình thường khi mà tủ chạy được ở cái nhiệt độ gọi là thấp thì chưa xảy ra hiện tượng bị nghẹt ẩm, nhưng mà khi mà nó đạt một cái nhiệt độ âm sâu nhất định, tức là có thể đạt tới âm 10 mấy độ gì đó, thậm chí là đạt tới âm 20 độ, thì lúc đấy nó xảy ra cái hiện tượng là gì? Bị tắc ẩm, thì người ta gọi là nghẹt ẩm âm sâu. Đấy, tại sao sở dĩ mình là có thể kết luận như vậy? Thì thứ nhất là các bạn để ý là cái tủ này anh em người ta đã làm ga. Đấy, đã làm lại ga rồi, đã đeo dàn đây rồi. Đấy, chứ nó không phải là nguyên bản. Đó. Thứ hai là cái dàn lạnh này các bạn thấy là để ý là gì? Cái tuyết này hồi đầu bám rất là tốt. Đấy, hồi đầu bám rất tốt. Thăm tuyết bám rất là tốt. Như vậy là gì? Như vậy là ga đủ, ga là ok, ga ok và mọi thứ là gì? Đấy, tuyết bám đều. Giờ thì không còn tí tuyết nào nữa. Rồi, thì dựa trên các yếu tố như vậy, mình kết luận là con tủ này mắc cái bệnh gọi là nghẹt ẩm âm sâu. Thì hướng giải quyết cho cái tủ này là gì? Chúng ta sẽ xả bỏ ga đi, chúng ta sẽ hút chân không thật là kỹ. Đồng thời trong lúc hút chân không, các bạn sấy cái dàn lạnh này cho mình. Các bạn có thể dùng máy sấy tóc, hoặc là các bạn sấy cho mình khoảng tầm mỗi lần từ 3 đến 5 phút. Các bạn làm vài ba lần cho mình. Đấy, để đảm bảo là cái hơi nước hơi ẩm ngưng tụ trong cái dàn lạnh này gì là các bạn sẽ hút gần như là gì? Tối đa. Thế còn trong cái trường hợp mà nó bị hư hỏng, bị bục dàn lạnh thì nó sẽ hút cái nước vào bên trong dàn này, thì các bạn cần phải dùng nhiều phương pháp để giúp có thể xử lý được căn bệnh như vậy, để chúng ta làm ga không bao xảy ra vấn đề. Rồi, thì khi nào gặp phải như vậy thì mình sẽ chia sẻ với các bạn những cái bí kíp mà nghề nghiệp riêng sau. Thế còn đối với căn bệnh này thì mình sửa giúp cho một anh thợ, một bác thợ, thì các bác ấy đã không tìm ra cái lý do cái máy này bị bệnh gì. Đấy. Còn thì các bác ấy bảo là cái máy này báo lỗi. Và hiện tại là như các bạn đã thấy là mình đã cắm cái tủ này rất là nhiều tiếng đồng hồ. Đấy, nó không bị ngay. Đấy, máy đã chạy đạt tới âm 14, 15 độ. Xong rồi lại giảm nhiệt độ. Và hiện tại thì máy đang báo lỗi. Đó. Thế thì để giải quyết cái
Cái bệnh này thì theo mình là gì, các bạn sẽ xả hết ga đi và các bạn hút chân không thật kỹ cho mình, hút lâu lâu một chút thôi. Các bạn trong lúc hút thì các bạn có thể sấy cái dàn này vài lần, mỗi lần từ 3 đến 5 phút. Các bạn làm cho mình khoảng tầm 3-4 lần thì các bạn nạp ga lại chắc chắn là sẽ ok hơn. Rồi sau đây mình sẽ tiến hành tạo ga và làm chân không lại thật là kỹ, rồi sau đó mình sẽ nạp ga lại và sẽ quay video clip tiếp các bạn tham khảo cái ban bệnh này. Rồi quay trở lại với cái tủ lạnh Samsung. Như trước mình đã kiểm tra thì hiện tại thì sau khi xử lý xong thì tủ hiện tại đang trả lạnh rất là ok. Nhiệt độ trong ngăn đông hiện tại đang là âm 25 độ các bạn nhé. Đây hiện tại thì mình đã đóng cả bo mạch lại rồi. Đó các bạn đấy, cái tủ bị thay đã thay block LG đấy. Đó. Rồi mình làm video clip để chia sẻ cho các bạn, để các bạn thấy rằng là gì, không phải lúc nào thì cái hệ thống bo mạch, không phải lúc nào cái bo mạch đây kiểm tra đấy các bạn thấy chưa, hơi lạnh rất là mạnh luôn. Đây, các bạn nhìn này, hơi lạnh này. Đó, các bạn thấy hơi lạnh bay ra ghê không? Wow, đấy, mình làm video clip chia sẻ cho các bạn là để các bạn thấy rằng là gì, không phải lúc nào cái bo mạch nó báo lỗi chớp 3 lần và bo khiển chớp mỗi 10 lần thì cũng đều là hư bo không xuất hay là kẹt block các bạn nhé. Mặc dù là theo giai đoạn kỹ thuật thì nó về lỗi đấy là lỗi bị kẹt lốc hoặc là chết lốc. Đó, trong một số trường hợp thì cũng chết bo công suất. Nhưng đa phần là lỗi đấy là nó báo hiệu là gì, bị hư lốc là chính thôi, kẹt lốc thôi. Mình làm video clip là để chia sẻ cho tất cả các anh em chúng ta cùng tham khảo là khi mà chúng ta sửa chữa cái tủ lạnh liên quan tới ga R600A thì không phải lúc nào cái bo mạch nó báo lỗi như vậy thì cũng là bị hư hỏng block cũng như là hư hỏng bót mạch, hư hỏng bo công suất. Mà đặc điểm của ga R600A theo quan điểm cá nhân mình thì nó là một loại ga mà rất là dễ bị mắc bệnh tắc ẩm. Chính vì thế mà khi chúng ta sửa chữa những hệ thống ga R600 thì các bạn cần phải lưu ý. Thứ nhất là chúng ta cần phải có đầy đủ cái đồ nghề để hỗ trợ cho việc chẩn đoán bệnh cũng như là những kinh nghiệm sửa chữa. Thí dụ cái hệ thống lạnh người ta vẫn chưa sửa chữa làm ga lần nào mà xảy ra hiện tượng như vậy, báo lỗi như vậy, thì chúng ta cần có những cái đồ nghề để hỗ trợ, dụng cụ đồ nghề để hỗ trợ chúng ta chuẩn đoán thì chúng ta mới kết luận được là nó bị hư hỏng bo công suất hay là hư hỏng block máy. Còn đối với những cái tủ mà như thế này, anh em thợ người ta đã thay thế lốc rồi mà đã chạy được rồi. Đấy, các bạn ngay từ lúc đầu mình quay video cho các bạn thấy là gì, vẫn chạy lên bình thường. Sau đấy rồi thì tủ bị giảm độ lạnh và đồng thời là gì, bo mạch bị báo lỗi. Đấy thì cái đấy lại cần sử dụng đến là kinh nghiệm để chúng ta có thể sàng lọc và kết luận rằng là con tủ này bị mắc cái căn bệnh gọi là gì, tắc ẩm âm sâu, người ta gọi là nghẹt ẩm âm sâu. Đấy, thì khi nhiệt độ lạnh đạt độ âm sâu thì nó bị xảy ra tắc ẩm, dẫn đến là có thể là gì, và lốc không chạy được ở cái áp suất cao cũng như là bị không khởi động được khi mà nó bị tắc ẩm như vậy, dẫn đến là cái bo mạch nó báo lỗi chứ không phải hư hỏng vấn đề gì cả. Thì sau khi mình đã làm chân không thật là kỹ và đồng thời là làm lại ga thì máy đã chạy ok. Thì mình cũng xin chia sẻ cái kinh nghiệm cá nhân của mình là cái dòng ga này thì các bạn có hai phương pháp. Thứ nhất là khi mà các bạn xử lý thì các bạn để hút chân không nó đạt cái hiệu suất cao nhất thì các bạn hãy lắp cho mình một cái ti sạc ở chỗ cuối pin. Là các bạn sẽ hút ở chỗ cuối pin này một đầu và một đầu còn lại các bạn sẽ hút ở chỗ nạp ga. Các bạn hút đồng thời 2 điểm như vậy thì các bạn sẽ hút được chân không tốt hơn. Và trong lúc các bạn hút chân không thì các bạn cố gắng là sấy cái dàn lạnh cho nó kỹ lưỡng. Đấy, sấy bằng máy sấy tóc thôi. Các bạn sấy kỹ lưỡng thì nó sẽ đạt độ chân không rất là tối ưu. Thì như thế thì các bạn sẽ không bao giờ xảy ra cái tình trạng gọi là bị tắc ẩm. Đấy là theo cái quan điểm cá nhân mình.
xin chia sẻ như vậy. Rồi, và hiện tại thì giờ thì tủ đã chạy ok rồi. Đấy, nhiệt độ âm 24 độ. Đấy, các bạn thấy chưa? Các bạn nhìn, các bạn thấy hơi lạnh bay ra ghê không? Đấy. Rồi, mình xin kết thúc video chia sẻ tại đây. Nếu các bạn thấy video của mình hay thì hãy nhớ ủng hộ mình bằng cách là like video. Cũng như bạn nào mà chưa phải là thành viên thì hãy bấm đăng ký để làm thành viên, nhận được những chia sẻ mới nhất từ kênh của mình. Một lần nữa cảm ơn tất cả các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi video của mình. Xin chân thành cảm ơn tất cả các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video chia sẻ tiếp theo của mình. Thân ái chào các bạn.